Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại cùng với channel Làm Đẹp Khoa Học. Hôm nay thì chúng ta sẽ bàn đến một liệu pháp thẩm mỹ rất là được lòng các chị em, đó chính là lăn kim trị nám. Vậy thì liệu pháp làm đẹp này thì có nên áp dụng không? Thì chúng ta hãy cùng nhau theo dõi video này để có thể tìm ra được câu trả lời nhé. Và nám da là một tình trạng rối loạn da mãn tính và dẫn đến tăng sắc tố da ở các vị trí đối xứng và có cường độ từ màu nâu nhạt cho đến màu nâu đậm. Và tình trạng này thì thường phổ biến ở phụ nữ hơn so là với nam giới và thường bắt đầu từ độ tuổi từ 20 cho đến 40. Và mặc dù là nguyên nhân chính xác của nám da thì vẫn chưa được xác định cụ thể, tuy nhiên thì nám da thường liên quan đến các vấn đề về làn da do bị phơi nhiễm và tiếp xúc lâu dài với ánh nắng và hoặc là chủ yếu xảy ra ở với phụ nữ đang trong thời kỳ mang thai do thay đổi nội tiết tố, và đôi khi thì nám da có thể xuất hiện ở những người sử dụng thuốc tránh thai hoặc là các loại thuốc mà có liên quan đến hormone thay thế. Và đối với phương pháp lăn kim thì từ lâu đã được sử dụng để cải thiện các đường nhăn, các nếp nhăn, cấu trúc da và có thể thu nhỏ được lỗ chân lông, và bằng cách đó chính là tạo ra các vết thương nhỏ trên làn da để kích thích sản xuất collagen và elastin. Và bên cạnh đó thì phương pháp này còn được sử dụng để điều trị các chứng tăng sắc tố da và bao gồm cả nám da bằng cách phá vỡ các sắc tố bên dưới bề mặt da. Không giống như là điều trị bằng laser thường được dùng để có thể làm bốc hơi các hắc tố dư thừa ở trên làn da, mà lăn kim trị nám thì sẽ tác động đến lớp biểu bì và lớp hạ bì để kích hoạt các tế bào nguyên bào sợi và sản sinh collagen mới. Và về cơ bản thì kỹ thuật viên sẽ sử dụng các bánh lăn có chứa khoảng 150 cho đến 200 đầu kim vô trùng siêu nhỏ để tạo ra các vết thương ngoài da, và phương pháp này thì sẽ kích thích tạo ra các vùng da toàn mới và chưa bị tác động của hormone hay là ánh sáng mặt trời, và đồng thời thì thúc đẩy tăng trưởng collagen và đem lại cho bạn một làn da sáng đẹp và giảm sự xuất hiện của các nếp nhăn. Vậy thì thực sự lăn kim trị nám có tốt không? Thì trong một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí của Học viện Da liễu Hoa Kỳ thì dựa theo đánh giá của 459 bệnh nhân bị nám da đến từ 7 quốc gia khác nhau, thì các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng dùng lăn kim trị nám da kết hợp với các liệu pháp thoa kem tại chỗ thì đó có thể cải thiện được hiệu quả để sau 8 tuần điều trị, và làn da thì có những chuyển biến rất là rõ rệt chỉ sau 12 tuần. Và tuy nhiên thì nếu như chỉ áp dụng lăn kim để trị nám đơn thuần mà không có bất kỳ một sự hỗ trợ nào từ các liệu pháp tại chỗ thì việc trị nám này sẽ không mấy hiệu quả, và thông thường thì các đợt điều trị lăn kim thì thường cách nhau từ 4 cho đến 6 tuần. Vậy thì kế đến chúng ta sẽ tìm hiểu về các thành phần chăm sóc da có thể hỗ trợ lăn kim trị nám và các chất để làm sáng da đóng vai trò hỗ trợ cho liệu pháp lăn kim trị nám trong từng giai đoạn khác nhau của quá trình. Trong 2 tuần trước khi lăn kim thì các bạn có thể sẽ được kê đơn dùng liệu trình kem tẩy trắng, đó là gồm hydroquinone có cường độ theo toa, hoặc là có thể dùng kết hợp giữa hydroquinone với retinoid. Sử dụng các hoạt chất làm sáng da ngay từ ban đầu sẽ giúp điều chỉnh và giảm đi kích thích các tế bào sắc tố trong toàn bộ quá trình lăn kim trị nám. Và tuy nhiên thì không nên sử dụng bất kỳ một loại kem nào có chứa hydroquinone trong vòng hơn 2 tháng kể từ sau khi lăn kim. Tuy nhiên thì với các loại thuốc làm sáng da chưa được kiểm nghiệm thì tuyệt đối chúng ta không nên thoa lên vùng da mới vừa thực hiện lăn kim. Và nguyên nhân là vì các chất bảo quản silicone và một số chất khác thì thường được sử dụng trong sản phẩm chăm sóc da có thể gây ra phản ứng dị ứng và u hạt. Lăn kim trị nám là một thủ thuật xâm lấn và an toàn cho mọi loại da và màu da khác nhau. Tuy nhiên thì những người có là tình trạng da mãn tính như sau thì chúng ta không nên sử dụng liệu pháp này. Đó chính là mụn trứng cá, hoặc là mụn viêm, mụn mủ, mụn bọc và nhiễm trùng da, hoặc là những người có cơ địa dễ bị sẹo lồi, hoặc là da quá mỏng, nổi nhiều gân xanh, mao mạch hiện rõ lên làn da, hoặc là các tình trạng da quá nhạy cảm và thiếu hụt collagen. Và ngoài ra thì những ai đang mắc bệnh tiểu đường do khả năng liền vết thương khá chậm và dễ bị nhiễm trùng da, và hoặc là đang trong thời kỳ mang thai thì tuyệt đối cần phải cẩn trọng khi áp dụng liệu pháp lăn kim trị nám. Và lăn kim là một thủ thuật xâm lấn, do đó có thể liên quan đến một số tác dụng phụ, nhưng mà đa phần là không nghiêm trọng. Và một số tác dụng phụ thường gặp như là bầm tím, khô da, hoặc là ban đỏ,
và sưng tấy, và bên cạnh đó thì lăn kim có thể làm trầm trọng thêm tình trạng tăng sắc tố. Tuy nhiên thì vẫn rất là khó để có thể xác định được nguyên nhân này gây ra là do đâu. Có thể là do tiếp xúc với ánh nắng mặt trời và loại da và màu da, hoặc là do di truyền, hoặc là yếu tố môi trường. Với chất lượng kim không được đảm bảo, đầu kim không đủ nhỏ và sắc thì trong quá trình trị liệu sẽ có thể làm dẫn đến rách mô liên kết, thủng mạch và mong mạch máu, và từ đó sẽ dẫn đến những tổn thương trên bề mặt da, xuất hiện các ổ tụ huyết cầu ở dưới da và khiến cho tình trạng da mặt sẽ bị xỉn màu và sạm đen các sắc tố sau khi lăn. Và bên cạnh đó thì các chị em không nên áp dụng các phương pháp làm đẹp này quá nhiều lần, và càng không khuyến khích các chị em tự ý lăn kim tại nhà. Và nếu như muốn tự thực hiện các phương pháp này thì các bạn có thể sử dụng các đầu kim nano, loại đầu kim tròn. Tuy nhiên thì kết quả mang lại chỉ mang tính chất dưỡng da là chính. Và sau khi thực hiện liệu trình này thì có thể làn da của bạn sẽ gặp một số phản ứng như là lần đầu khi thực hiện thì các bạn sẽ cảm thấy có cảm giác hơi đau và có thể chảy máu nhẹ. Và sau khi lăn kim thì da mặt sẽ ửng đỏ và bắt đầu trên da sẽ bong vảy kèm theo cảm giác ngứa ngáy da. Và chúng ta cần phải tuân thủ nghiêm ngặt chế độ chăm sóc da sau liệu trình lăn kim. Để có thể thúc đẩy được nhanh chóng thì các bạn cần phải ghi nhớ các thói quen chăm sóc da như sau. Và đó chính là thoa kem chống nắng thì làn da khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời trong khoảng 5 phút thì có thể đảo ngược hiệu quả trị nám trong một tháng điều trị. Và cho dù bạn ở ngoài trời nắng hoặc là ngồi trong xe hơi thì thoa kem chống nắng có chỉ số SPF cao là điều bắt buộc để ngăn không cho làn da bị nám nghiêm trọng hơn. Và ngoài ra thì đội mũ rộng vành cũng có thể giúp chúng ta che chắn các vùng da bị nám. Và chúng ta cần giữ một chế độ sinh hoạt lành mạnh, không nên thức quá khuya, và các bạn nên ngủ đủ 8 tiếng để làn da có đủ thời gian được nghỉ ngơi và phục hồi. Và về chế độ dinh dưỡng thì chúng ta nên uống bổ sung nhiều nước, nhiều chất xơ và đặc biệt là các loại trái cây có chứa nhiều vitamin C, vitamin E để có thể kích thích quá trình tái tạo và chữa lành vết thương. Ngoài ra thì chúng ta nên tránh xa các thực phẩm cay nóng, các thức ăn nhiều dầu mỡ để không gây hại cho làn da. Và cho dù là bạn có thử nhiều liệu pháp trị nám da thì hãy luôn nhớ rằng không có cách trị nám nào có thể mang lại được hiệu quả vĩnh viễn, bởi vì nám da là bệnh da liễu rất là khó điều trị, và nên là bạn nên hãy luôn luôn chuẩn bị một tinh thần đối phó với tình trạng nám da có thể tái phát lại bất cứ lúc nào. Và trước khi kết thúc video này thì mình muốn nhắn gửi đến các bạn về việc khắc phục nám da là điều quan trọng, và hãy thay cơ chế tự nhiên của làn da, bảo vệ chúng khỏi tác nhân bên ngoài từ tia UV. Và đây là yếu tố tối thiểu phải làm được nếu như các bạn không muốn bị nám. Và mình có một video chia sẻ về những sai lầm khi điều trị nám da khiến cho tình trạng nám không những không đỡ mà còn bị nặng hơn. Và các bạn có thể vào danh sách video và tìm xem mình có mắc lỗi nào khiến cho tình trạng da ngày càng tệ hơn. Và nếu như thấy video này hữu ích thì hãy subscribe để đón xem những video mới. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn vào 8 giờ mỗi tối.